So I hope that this presentation will make everything more clear. Thầy hy vọng rằng cái bài cuối cùng này sẽ làm cho các anh chị rõ ràng hơn mọi thứ ha. Tại vì chị nghe thông tin từ sáng đến giờ, Nghiên biết là một số các anh chị trao đổi trong cái giờ đại lao, Nghiên biết có một cái số nó hơi bị chồng lấp với nhau, thì hy vọng cái bài cuối này sẽ làm cho mọi chuyện nó rõ hơn. Because you heard about easy descriptors, simple rules, up next. So what do we have to do now? Các anh chị thấy rằng có nào là easy descriptor mô tả đơn giản, rồi simple rule quy luật đơn giản, rồi annex tới 3 cái thuật toán như vậy, thì bây giờ các anh chị sẽ ứng dụng như thế nào đối với một cái khối u phần phụ? So my advice is you can choose. Thì cái ý kiến của tôi là cho các bạn tự quyết định. Either you recognize dermoids, endometrioma, and other cysts immediately, and you say this is benign endometrioma, this is dermoid, and for the others you can use the Upnext model. Thì các chị đầu tiên các chị nhìn vô một cái thì các chị có thể khẳng định ngay nó, nếu là cái u bì nó là cái u lạc nội màng, và cái bước tiếp theo các chị cũng có thể dùng đó là cái mô hình annex. Or you can use the Upnext model for everyone. Hoặc là ngay từ đầu các anh chị có thể dùng cái model annex cho mọi bệnh nhân. And it will work. It will work if you use the correct terms and definitions. So that's very important. You have to study the terms and definitions to have the optimal results with Upnext. Thì như vậy cái quan trọng nhất là các anh chị cần phải nắm thật rõ cái vấn đề định nghĩa cũng như cái thuật ngữ, cái định nghĩa thuật ngữ của IOTA để các chị có thể ứng dụng chính xác cái mô hình annex. So what we discussed so far is IOTA, and IOTA is looking at the ovary and the fallopian tube. So that's the International Ovarian Tumor Analysis Group. Vậy IOTA là cái gì? Nó viết tắt của cái chữ một cái nhóm những cái nhà phân tích những cái khối u buồng trứng, bao gồm là cái buồng trứng và cái tai vòi. And that's founded more than 20 years ago. Và nó đã hoạt động gần 20 năm nay. But then we also have the IOTA group, and that's International Endometrial Tumor Analysis Group. Và các chị sẽ nghe thêm một cái nhóm nữa là nhóm IOTA, nó viết tắt của một cái nhóm những cái nhà phân tích cái bệnh cái nội mạc của cái tử cung quốc tế. And then we have MUSA, and MUSA is Morphological Uterus Sonography Group. Và anh chị sẽ nghe một cái nhóm nữa là MUSA, tức là nhóm những cái nhà đánh giá cái hình thái học của cái cơ tử cung. And here we look at adenomyosis, fibroids, and sarcoma of the uterus. Thì nó sẽ focus vào cái bệnh lý gì? Đó là cái bệnh lý lạc nội màng, bệnh lý u xơ tử cung và bệnh lý sarcoma. And then finally we have the IDEA group. And IDEA is International Deep Endometriosis Group. Và cuối cùng là nhóm ID. Thì nhóm ID này là gì? Đó là những cái nhà phân tích những cái bệnh lý lạc nội màng sâu. So in IOTA, the main question is how to classify and manage ovarian tumors. Thì như vậy đối với cái IOTA group á, thì cái vấn đề đặt ra là đối với một cái khối u buồng trứng thì các anh chị sẽ phân loại và xử trí nó, quản lý nó như thế nào? Đó là cái câu hỏi cuối cùng các anh chị cần phải trả lời được. And so first you have the normal ovary with follicles and corpus luteum. Thì các anh chị thấy là đây đầu tiên nó là một cái khối lành tính, cái buồng trứng lành tính là một cái hoàn thể. And then you have functional cysts like hemorrhagic corpus luteum and follicular cysts. Cái nhóm thứ hai đó là những cái nang lành tính, những cái nang chức năng, ví dụ như là nang xuất huyết, cái nang trứng volume bị lớn lên. But these are not lesions for IOTA, so you will not apply IOTA here. Và anh chị lưu ý cái nhóm này nó không phải là cái lesion, có nghĩa là không phải là một cái tổn thương, cho nên các anh chị không áp dụng IOTA. IOTA is for benign tumors. Như vậy IOTA sẽ áp dụng cho những cái khối u lành tính, borderline, invasive and metastatic tumors. Như vậy là khối u borderline, khối u ung thư xâm lấn và ung thư di căn.
So these are real lesions. What we call a lesion is a tumor where we will apply the models to. Thì đây chính là những cái gọi là cái khối u thực thể thật sự mà chúng ta có thể áp dụng để cái IOTA để chúng ta đánh giá. And it all started in Leuven. So this is the library in Leuven, and this is the Bahnhof. So it's a medieval small town, and in this hotel we had a meeting, and there we started IOTA. Thì đây là những cái nơi sơ khởi đầu tiên từ năm 1998 khi mà bắt đầu thành lập cái IOTA Group, và những cái họp nó xảy ra ở cái khách sạn Belgium ở Belgium. And so these were the first persons. It's me, it's Professor Lil Valentin, and she was here last year. Professor Bourne, and he wants to come next year. Then Professor Collins, he's the inventor of the pregnancy test on urine. So he's a biochemist, and he was from King's College, London, and he's a real good scientist, and he helped us with setting up the studies. Thì đây là những cái người sáng lập của IOTA Group. Hai người này các chị thấy là thầy Tim Dederman, rồi cô Lil Valentin thì đến đây năm ngoái, rồi người thứ ba là Thông thì là nói là rất mong muốn năm tới sẽ đến Việt Nam, rồi đến là giáo sư Colin từ Anh. Thì đây là một cái nhà về rất giỏi về nghiên cứu cũng như về cái vấn đề những cái sinh hóa thì giúp cho thực hiện những cái nghiên cứu. And Hermann Verst, he's an engineer, and he developed the first models. So we always work together with engineers. Cái người thứ tư là ông Verst là một kỹ sư, thì ông này là cái người để đưa ra những cái thuật toán đó. And Professor Vergote, he's a gynae oncologist. Và cuối cùng đó là giáo sư Virgo, đó là một cái nhà ung thư phụ khoa. So the team was always scientists, statisticians, engineers, so we worked together. Thì như vậy chị thấy trong cái group nó có rất là nhiều thành phần thì mới có thể làm ra được những cái thuật toán, là từ những cái giáo sư về chuyên ngành về hình ảnh học cho đến ung thư phụ khoa hay là những cái kỹ sư. And now you all know core score 1, 2, 3 and 4, but you see this overlap. In a ring of fire you can see core score 4 in a corpus luteum and in a cancer, so you cannot look at one thing in isolation, so you always have to combine it. Thì nhìn lại đầu tiên là cái đánh giá cái thang điểm trên cái Doppler màu, không có Doppler thang 1, rồi có một mạch máu là điểm số 2, điểm số 3, điểm số 4. Thì chị nhớ rằng nó có một cái gọi là cái vòng tuần hoàn lửa ở một cái nang hoàng thể là nó nằm ở ngoại vi. Đó thì nó là một cái dù nó mạch máu nó rất là nhiều, nhưng mà nó là một cái tính chất, một cái khối u lành tính hoặc là một cái khối u lành bề mặt mà nó bị ung thư hóa. Thì chị cũng thấy cái mạch máu, cho nên mình không phải nhìn riêng biệt từng cái mà mình phải phối hợp lại, chứ mình không dựa trên một cái tiêu chuẩn để mình đưa ra cái chẩn đoán. So you have to find good statisticians, and these are all statisticians. And Ben van Kalster, he developed the next model, and he's a statistician, and he had a lot of data, and he made the next model. So that's Ben van Kalster. Thì chị thấy là đối với cái việc nghiên cứu thì những cái nhà thống kê học rất là quan trọng. Trong đó ví dụ trong cái nhóm IOTA Group thì cái giáo sư Ben van Kalster là rất là giỏi và để giúp đưa ra những cái việc tính toán để đưa cái nghiên cứu mới có được những cái thuật toán tính toán chính xác. But you have to treat them well. You have to give them coffee and chocolates. We have Belgian chocolates, and they love it so. Và những cái người này làm việc rất là nhiệt tình. Vì cái gì thì chỉ có mình mời họ sô cô la với lại uống cà phê thôi, nhưng mà trả tiền trả bạc gì hết, tất cả đều làm cái lòng nhiệt tình. And in total we have more than 25,000 patients in IOTA studies. Thì đến nay là cái IOTA nó đã có cái nghiên cứu với cái số lượng bệnh nhân trên 25.000. So in IOTA 1, between 1999 and 2002, we made the first models. Thì cái đầu tiên là IOTA 1 từ năm 1999 đến 2002 thì với cái số lượng bệnh nhân chỉ khoảng 1.000. And then the models were validated first in the same centers and then in new centers. Thì sau đó cái IOTA 1B thì cũng là cái nghiên cứu ở cái giai đoạn sau ở cùng những cái trung tâm đó, và đến cái IOTA 2 thì
cái trung tâm mới hơn. And then in IOTA 3, between 2009 and 12, we collected 2,400 patients, and then we checked the value of 3D power Doppler and new modalities, and also intravenous contrasts. And we failed to have any improvement, so that's why we don't teach it. That's easy for you. Thì đến cái IOTA 3 thì có khoảng 2.400 bệnh nhân và dùng những cái nghiên cứu những cái tính chất khác, ví dụ như power Doppler hoặc là 3D hoặc là dùng những cái chất tương phản á, thì cho thấy là nó không có cải thiện cái chẩn đoán, cho nên là mình cũng không có đưa ra một cái giá trị gì ở cái IOTA 3. And IOTA 4 was a London study in non-experts, so trainees in obstetrics and gynecology. We taught them IOTA rules and models, and they used it to the same level as experts. So that proved that even less experienced persons with good teaching can have a very high performance. Thì cái IOTA 4 thì thực hiện, đây là một cái nghiên cứu khá là dài, cũng kéo dài từ năm 2010 đến 2013. Thì cái số lượng chỉ khoảng 300 và cái người mà làm nghiên cứu đó là những cái người không có phải chuyên gia về siêu âm, mà đó là những cái bác sĩ sản phụ khoa, và chúng tôi huấn luyện họ những cái quy luật, những cái mô hình, chúng tôi hướng dẫn cho họ và sau đó họ tự làm, thì cho thấy là cái kết quả cũng đạt được cái giá trị rất là cao, mặc dù họ không phải là những cái người expert trong cái vấn đề siêu âm chẩn đoán, nhưng mà được huấn luyện đúng thì họ sẽ ứng dụng được cái thuật toán IOTA và tính khá là chính xác. So from IOTA 1 to IOTA 4, all the patients had surgery. So all patients were looked with ultrasound before surgery. And it was to see, do we do oncosurgery or benign surgery with laparoscopy. Thì tất cả những cái nghiên cứu từ IOTA 1 cho đến IOTA 4 có nghĩa là dựa trên những cái bằng chứng về phẫu thuật, có thể là đó là những cái người chuyên về mổ ung thư phụ khoa, hoặc cũng chỉ là những cái nhà phẫu thuật nội soi, họ mổ những cái khối u lành tính, có nghĩa là có những cái bằng chứng xác đáng, rất có giá trị là cái kết quả sau mổ. But in IOTA 5 we said we want to include all tumors that we see, also the ones that go for follow-up and the ones that we send for surgery. Và đến cái IOTA 5 á, là cái IOTA cuối cùng á, thì chúng tôi đã không chỉ dựa trên những cái bệnh nhân có kết quả phẫu thuật mà cả những bệnh nhân không phẫu thuật mà chỉ follow up thôi, thì chúng tôi cũng đưa vào và đưa ra cái nghiên cứu giá trị như thế nào. And then we started IOTA 6, and that's only in Italy, and that's to see which patients should be referred from one hospital to the experts in the oncology center. Thì cái IOTA mới nhất hiện nay là IOTA 6 thực hiện từ 2017 và chỉ có một cái trung tâm của giáo sư Teta ở Italy, thì sẽ nghiên cứu vấn đề gì, tức là như thế nghiên cứu focus vô một cái vấn đề thôi, là đối với chúng ta xử trí những cái khối u nào chúng ta cần recommend họ, refer họ đến một cái người chuyên sâu hơn, chứ không phải là chỉ đơn giản là những cái người ban đầu đánh giá được, mà phải cần gặp một cái expert, thì mình sẽ focus những cái khối nào cần như vậy. And now it's IOTA 7, and there we do again real life, so we test how the next model performs in real life in every tumor that you see, and we also look for liquid biopsies, so circulating DNA, new proteins, so we are looking for new markers. Thì cái IOTA 7 là cái IOTA mới nhất, thực sự chúng ta sẽ nhìn thêm những cái vấn đề mới hơn, thực tế hơn, nó phù hợp với cái thực tế, ví dụ như những cái vấn đề mà sinh thiết dịch đó, thì nó những cái mặt cơ mới nó sẽ hỗ trợ thêm cho cái siêu âm như thế nào, tức là những cái mặt cơ ngoài cái siêu âm chứ không đơn thuần chỉ dựa trên siêu âm. And in the meantime, we looked at the specific histologies because we know that metastasis of the ovaries look different. That's what I said. If you see a solid metastasis, it's more likely to be breast cancer or lymphoma or a stomach cancer. If you see multilocular cysts that look like metastasis, it's more likely to be appendix, pancreas or colon. Chúng tôi cũng nghiên cứu một cái vấn đề nữa, đó là hình ảnh của những cái khối u mà di căn như thế nào.
lymphoma ở vú. Còn nếu mà một cái dạng thùy, dạng nang thì thường nó có thể là từ ruột thừa hoặc là tuyến tụy hoặc là colon đại tràng. And granulosa cell tumors look like Swiss cheese. You know Swiss cheese, the cheese with the holes in it. So that's looking like Swiss cheese. That's typical for granulosa cell tumors. Cũng như là một cái u đặc thù của cái hình ảnh trên cái siêu âm của một cái u tế bào hạt, đó là cái hình ảnh chi, chứ anh chị thấy là nó có hình ảnh lỗ như một cái miếng chi format đó. And then we have a paper on fibroma and fibroticoma of the ovary. Chúng tôi cũng tập trung vào những cái vấn đề u sợi, u bọc sợi. So this is a whole series of papers to help you recognize a disease like this germinoma, and also more difficult Sertoli cell tumors, Sertoli leydig cell tumors, and struma ovaria. And in struma ovaria we had the struma pearl. It's like a pearl that you can see, and this is very typical. Hoặc là những cái khối u mà hình ảnh nó khó hơn, nó không điển hình hơn, ví dụ như những cái u xuất phát từ những cái tế bào Sertoli leydig, hoặc là những cái xuất phát từ cái struma u quái giáp. Okay, and there's a lot of world congresses, and in 2021 the World Congress of ISWOG will be in Seoul, in Korea. Thì đây là những cái hội nghị ISWOG ha, thì các anh chị thấy là IOTA nó cũng từ ISWOG, tức là ISWOG là Hiệp hội siêu âm sản phụ khoa thế giới. Đây là những cái hình ảnh mà hội nghị siêu âm thế giới, và trong năm 2021, tức là nó sẽ ở Korea. And then I showed you the systematic review and meta-analysis, and it shows that based on 47 articles and 20,000 patients, tôi muốn giới thiệu với các bạn một cái nghiên cứu gộp và nghiên cứu tổng hợp, gồm có 47 cái nghiên cứu, gồm có gần 20.000 cái khối u phần phụ, trong đó có 71% lành tính và khoảng 29% u ác. that the IOTA models had the best performance. Thì như vậy so sánh cho thấy rằng dùng những cái thuật toán của IOTA để đánh giá cái lành ác, đó là cái thuật toán tốt nhất. And if the simple rules are applicable, they have the same performance as at next. So that's why I say you can use simple rules, you can use at next, you can choose. But at next can cover everything, so that's why it would be my first choice. Thì các chị thấy rằng như tôi đã nói là cái lựa chọn cái mô đồ nào, simple rule, ANET hay cái gì là tùy các bạn thôi. Tuy nhiên đối với cái ANET thì các chị cũng có thể là lựa chọn đầu tiên, vì các chị gần như các chị có thể áp dụng được với tất cả các loại u. And they are performing at the same level as an expert. So someone who has been doing ultrasound for 10 or 20 years, if you use these models, you come to the same level. Thì cái sự hay của những cái thuật toán này có nghĩa rằng nó sẽ đổ đồng ra những cái người giữa một cái người expert 10 năm, 20 năm kinh nghiệm. Mình nếu ứng dụng chúng ta những cái người mới thiếu kinh nghiệm hơn. Tuy nhiên nếu chúng ta được huấn luyện và tuân thủ theo những cái thuật toán, những cái mô tả theo như IOTA thì cái sự khác biệt không có khác nhau. And last month we published in the Lancet Oncology the first results of IOTA 5. So IOTA 5, after 2 years follow-up, the patients without surgery. So this is the first very big study on what happens if you leave a benign tumor, what happens to it? Do you have torsion, do you have rupture? Will it become malignant? Do you have malignant transformation? Thì các chị thấy đây là một cái nghiên cứu mới public rất là mới trên tạp chí Lancet tháng 3 năm 2019, là mới có tháng rồi thôi. Và cái kết quả gọi là cái IOTA 5 và một cái nghiên cứu cũng khá là lớn và thú vị về cái việc theo dõi 2 năm đối với những cái khối u buồng trứng mà các chị không phẫu thuật gì hết, các chị để đó thôi, chị không xử trí phẫu thuật, thì mình sẽ theo dõi và đánh giá nó tới những biến chứng, ví dụ như xoắn, như vỡ hay là nó hóa ác, thì cái khả năng biến chứng nó xảy ra như thế nào. So these are the centers that collected for this study, and you say this also from China, but from different countries, that patients were collected. Thì chị thấy nó đa trung tâm đó, có cả những cái nước châu Á, ví dụ như là Belgium của Trung Quốc nữa.
And almost 2,000 patients were followed for 2 years. Có khoảng 2.000 bệnh nhân có u buồng trứng không phẫu thuật gì hết và chúng ta theo dõi trong 2 năm. And after 2 years, 20% of the cysts and the tumors had disappeared. Khoảng 20% những cái khối u này sẽ trong vòng 2 năm là biến mất. And we had to do surgery in 15%. Chúng tôi thực hiện phẫu thuật trong khoảng 50% các trường hợp. And of course, if you follow 70, 80 years old, then you have a little mortality, but that was not related to the tumor. Thì các chị theo dõi từng giai đoạn, ví dụ xin lỗi đại như nói là 15% chứ không phải 15% phải phẫu thuật. Thì chúng tôi sẽ theo dõi giai đoạn 12 tháng, 18 tháng, tức là cái số ca nó theo dõi theo từng giai đoạn. But if we focus on surgery, so this red, and why did we do surgery? That's here. So in the vast majority, surgery was done with no mass complications. So there was no torsion, no rupture, no malignancy. It was simply because the patient was worried or the doctor was worried. Thì bây giờ chúng ta sẽ focus tại sao có 15% phải phẫu thuật. Thì cái lý do mà nhiều nhất mà phải phẫu thuật không phải là do những cái biến chứng mà do cái người bệnh nhân quá lo lắng hoặc là do cái người bác sĩ phụ khoa họ lo lắng và họ không có yên tâm để theo dõi và đã phẫu thuật. And minor mass complications, so a little bit of pain or something like this, were present only, or adhesions, were only present in 2 to 3%. Đối với cái nhóm mà phẫu thuật thì cái biến chứng nó xảy ra mà phải dẫn đến phẫu thuật thì cũng chiếm tỷ lệ rất là thấp, chỉ khoảng 2 đến 3%. And here you see cyst, rupture, torsion, and malignancy. You can virtually not see it, it's so small. Thì chị thấy cuối cùng là những cái đường mà nó chồng chồng lên nhau sát mí đó là những cái nhóm bị xoắn, bị biến hóa ái hoặc là vỡ, thì các chị thấy cái tỷ lệ rất là thấp, rất là hiếm. So the risk of torsion was 3 per 1,000. Và như vậy cái biến chứng mà xoắn thì xảy ra trong khoảng 3/1000. The risk of rupture was 2 per 1,000. Vỡ thì khoảng 2/1000. And the risk of malignancy was 5 per 1,000. 5 per 1,000. 5 per 1,000. And most of the malignancies were found within 3 months after the initial scan. So we did a scan and we say if you think it's benign, you can leave it, but you have to scan again after 3 months. And then in some cases there were small populations that became bigger, and then the patient was operated. And then it was found that there were some borderline tumors and also a few invasive tumors, but early stage. Thì trong cái nhóm mà bị biến chứng hóa ác thì nó khoảng 5/1000. Thì cái nhóm mà biến chứng hóa ác này nó thường nó xảy ra cái nhóm ví dụ như bệnh nhân tới lần đầu chúng ta nói bị nai không có sao hết, cứ theo dõi đi, rồi sau đó 3 tháng sau bệnh nhân quay trở lại á, thì nó xuất hiện có thể là những cái chồn, những cái đồ nó lớn hơn nên nhìn nó phát hiện được và nó thường nó rơi vô cái nhóm borderline. Và nếu chúng ta có phát hiện được thì chúng ta đã cũng cái giai đoạn rất là sớm. So the conclusion was that if you think it's a benign tumor and the patient has no pain, no symptoms, you can wait and follow up. And then you will have a lot of surgeries that can be avoided and the complications of the surgery and the costs. Because we know from studies in the United States that up to 15% of patients with benign tumors get complications. That's the PRCO trial, screening study. Thì như vậy các chị thấy rằng đối với những một cái khối u mà mình nghĩ nó là lành tính và bệnh nhân không có một cái biến chứng đau hay cái gì hết thì các chị có thể theo dõi follow up thôi. Tại vì cái gì như vậy là như vậy thì mình đã giảm được một cái số lượng đáng kể những cái phẫu thuật phụ khoa không cần thiết. Tại vì chị biết những chị can thiệp phẫu thuật thì nó xảy ra những cái biến chứng do phẫu thuật, thì có những cái tỷ lệ giống như ở bên Mỹ có thể lên đến 15% trong nếu chúng ta can thiệp những cái phẫu thuật về phụ khoa sẽ có những cái biến chứng khi mổ. And then IOTA 6 and 7, we again check subjective assessment because that's always important to see, that's the benchmark, what is the opinion of the expert scanning. And we will test
again the next model and simple boost model, so we will test it again. Thì như vậy cái IOTA 6, 7 chúng tôi vẫn tiếp tục nghiên cứu vấn đề gì, đó là cái đánh giá chủ quan, có nghĩa là với một cái chuyên gia siêu âm phụ khoa thì nhìn vô chẳng cần quy luật, chẳng cần gì hết, có thể đánh giá được đây là một cái khối lành ác, có thể là dẫn đến một cái chẩn đoán đặc hiệu luôn. Chúng tôi cũng nghiên cứu tiếp về cái vấn đề annet và những cái vấn đề về quy luật đơn giản simple rule. And we also test new biomarkers like proteins, circulating tumor DNA, circulating tumor cells, and changes in the immune system. And then we will see whether this will help ultrasound, so whether we have to build it into the next model. Chúng tôi cũng IOTA 7 thì chúng tôi nghiên cứu thêm những cái marker mới sinh hóa, liệu rằng những cái marker sinh hóa này nó có hữu hiệu giúp ích thêm trong cái vấn đề những cái tiêu chuẩn trên siêu âm, ví dụ như những cái protein, những cái DNA bú mà nó lưu hoàn trong vòng tuần hoàn, những cái tế bào bú nó trong vòng tuần hoàn, những cái thay đổi về cái tính hệ miễn dịch, thì chúng tôi sẽ nghiên cứu liệu những cái marker mới này nó có hỗ trợ thêm cho cái việc chẩn đoán những cái tiêu chuẩn siêu âm tốt hơn. Thì trong cái tương lai tới chúng tôi sẽ xuất bản về những cái vấn đề này, công bố những cái kết quả này. But so far we did not find a better tumor marker than C125. Thì cho đến hiện nay thì thực sự cũng chưa thấy là nó hỗ trợ gì thêm nhiều, nó thực sự nó cũng không có tốt gì nhiều. But we keep on searching. Nhưng mà chúng tôi vẫn đang tiến hành tiếp tục nghiên cứu. And then we have IOTA MRI, and the previous speaker showed up next MRI, and that's developed by Isabelle Thomasin-Nagara from Paris and Andrea Rogal from London. Chúng tôi cũng nghiên cứu về cái mô đồ annet trên MRI mà chúng ta đã nghe bác sĩ Đức, tiến sĩ Đức trình bày, do những cái người mà tiên phong đó là giáo sư Isabelle ở Paris hoặc là Anne từ London, thì cũng nghiên cứu cái mô đồ annet ứng dụng trên MRI. So we want to test whether MRI is better for the difficult tumors. So if the simple rules do not apply, for example, these are difficult tumors, if we then use MRI, do we get a better result than with expert ultrasound? That's what we will study. Thì cái nhóm này họ đang nghiên cứu cái vấn đề gì, tức là ví dụ khi các anh chị gặp một cái khối u mà nó khó đánh giá, các anh chị không áp được cái simple rule chẳng hạn, vậy thì cái MRI khi mình áp vô thì nó có tốt hơn nếu chúng ta để thay vì làm MRI thì chúng ta đưa cho những cái chuyên khoa, những cái chuyên gia về phụ khoa đánh giá hay không, thì đó là cái vấn đề mà cái nhóm IOTA MRI này đang nghiên cứu. And then you've seen that models have been built into smartphones, that it's built into ultrasound machines, and you can go to our website, and there you can find more information. And you can go to Facebook, and if you can become member of IOTA in Facebook, and then you can get all the news about our group. So we have more than 1,200 Facebook members. So you can simply look IOTA on Facebook. Thì anh chị thấy bây giờ nó có khá là nhiều cái phương tiện để các anh chị dùng những cái app, những cái mô đồ của IOTA, ví dụ dùng smartphone ha, các anh chị có thể download cái IOTA software giống như trên cái phone của mình, các anh chị thấy cũng có để anh chị dùng trên trang web hoặc là trong những cái máy siêu âm, như các anh chị cũng vừa nghe Samsung giới thiệu là nó có tích hợp những cái phần mềm, hoặc các anh chị lên cái trang web của IOTA, tức là iotagroup.org, em thấy đây là một cái trang web rất hay mà anh chị biết sao nó free, có nhiều cái bài online, những cái bài của thầy hoặc là những cái nghiên cứu public trên đây nó free hết, nó rất là hay mà nó lại được free, chị đọc chứ ai sổ chị trả tiền đó, còn này nó free. And we have more than 8,000 certified IOTA members, and all of you will be added to this. Thì hiện tại tôi có trên cái trang web này, các anh chị thấy là có đã khoảng trên 8.000 cái thành viên đã có cái bằng chứng nhận IOTA, và hôm nay thì chúng ta sẽ có thêm một số khá lượng lớn các bác sĩ Việt Nam, chúng ta sẽ có được cập nhật trên đây. So if you pass the test, you will get an email with your certificates. Chúng tôi sẽ gửi từng cái certificate đến cái email của các bạn đã trong cái bài thi. And so we just had 3 days ago, we had the International Congress in Leuven, 18 and 19 April, so that's why I'm so tired. Thì các anh chị thấy là vừa mới cái hội nghị gọi là hội nghị IOTA
quốc tế ha, đã lần thứ tư ở mới cách đây 3 ngày, ngày 18, 19, tức là thứ 5, thứ 6 ở Belgium. Ngay cái chỗ của thầy, tức là tối thứ 6 kết thúc thì thầy nói sáng thứ 7 là 6 giờ sáng thầy phải ra sân bay, và đến sáng thứ 7 giờ thầy mới đáp xuống đây, cho nên thầy cũng khá là mệt, nhưng mà thầy rất là nhiệt tình để dạy cho chúng ta. And then we work together with the American College of Radiology to make a lexicon based on IOTA terms and definitions. And this is published here in the Journal of the American College of Radiology. Chúng tôi cũng hợp tác với những cái nhà gọi là X-quang của Mỹ về một cái nghiên cứu của những cái thuật ngữ IOTA mà ứng dụng trong những cái thực hành lâm sàng ở Mỹ, Canada, và đã được publish trên cái tạp chí điện quang của Mỹ 2018. And so these are the persons working with us from this. So it's Rochelle from Vanderbilt University, it's Harvard Medical School, it's Imperial College in London, it's a Mayo Clinic, it's a Brigham and Women's, it's Johns Hopkins, McGill in Canada, UCSF and University of Toronto. So that's the collaboration. Thì anh chị thấy đây là những cái người đã hợp tác để làm nghiên cứu, thì chị thấy những cái tên tuổi rất là lớn, ví dụ như là ở viện của thầy là Caroline của ở Belgium, rồi chị thấy ở Johns Hopkins vân vân, chị thấy là rất là nhiều cái người hợp tác với nhau. And so the aim was to standardize American College of Radiology guidelines and IOTA, so to bring them together. Thì mục đích của cái nghiên cứu này sẽ hợp thức hóa, cái giống như là chuẩn hóa lại, cái phối hợp lại những cái thuật ngữ, những cái mô tả chẩn đoán của IOTA và cái hội X-quang của Mỹ, hội điện quang của Mỹ. And then we developed the UPNEX model and put it in an ORAD system. You have the breast system, BRADS, you know this. And so the American College of Radiology will now start with ORADS. And ORADS means ovarian tumor reporting and data system. Thì chị biết rằng đối với cái ung thư vú, các chị có cái BRAD đó, thì bây giờ chúng tôi đang hợp tác với cái điện quang của Mỹ, chúng tôi làm cái ORAD, tức là chữ O nó viết tắt của cái chữ ovarian đó, tức là cái hệ thống đánh giá về cái thuật ngữ, về cái chẩn đoán của cái khối u buồng trứng. So I will not go into detail, but simply tell if you have a normal ovary or functional changes, that's ORADS 1. It's normal ovary. Tôi không thể nào đi sâu được, nhưng các anh chị cứ thấy tôi muốn nói một cách đơn giản nhất để các anh chị nắm về cái ORAD này là gì. Thứ nhất, đầu tiên là một cái khối u, một cái buồng trứng bình thường hoặc là những cái thay đổi chức năng thì các anh chị nắm đó là ORAD 1, gọi là buồng trứng bình thường. If you use the benign easy descriptors and you say this is endometrioma, this is dermoid, then it's ORADS 2 because it's almost certainly benign. Rồi bây giờ các anh chị dùng cái easy descriptor, tức là những cái mô tả giản đơn á, mà anh chị áp vô mà anh chị thấy nó rõ ràng nó là một cái khối u chắc chắn lành tính á, thì các anh chị sẽ đánh là ORAD 2, nghĩa là chắc chắn lành tính. Then you know this is endometrioma, this is a dermoid, this is simple cyst. That's Thì đó ví ORADS. dụ như là những cái u lạc nội mạc, u bì hay là những cái nang đơn giản, chắc chắn nó lành tính, ORAD 2. And then you can use, if this is not true, then you can use a risk prediction model like UPNEX. Và nếu chúng ta không áp được thì chúng ta sẽ dùng cái bước tiếp theo là những cái mô đồ, ví dụ như mô đồ ANNET. And if UPNEX gives you a result of less than 1% malignant, that's also ORADS 2. Nếu chúng ta dùng ANNET mà chúng ta thấy cái nguy cơ ác tính ở dưới 1% á, thì các anh chị cũng đánh nó là ORAD 2. If the UPNEX model gives you a risk between 1% and less than 10%, it's ORADS 3. Và nếu chị dùng ANNET mà cái nguy cơ ác tính nó từ 1 đến 10, tức là nó dưới 10% thì các anh chị đánh là ORAD 3. If UPNEX gives you a risk between 10% and less than 50%, it's ORADS 4. Và nếu anh chị dùng ANNET mà cái nguy cơ ác tính nó từ 10 đến dưới 50% thì các anh chị sẽ đánh giá là ORAD 4. And if UPNEX is at least 50% risk of malignancy, it's ORADS 5. Và nếu mà nó trên 50% nguy cơ ác tính thì chị đánh là ORAD 5. And then of course, from this follows the management. If it's a normal ovary, you don't do anything. If it's almost certainly benign, you can follow it up, no surgery.
And if it's an endometrioma, we used to do every year follow-up because endometriomas are one of the rare tumors that may develop into a malignancy. Certainly in older ladies, I mean after menopause or that's not old of course, but I mean an endometrioma in 20-year-old will not develop into malignancy, but if the lady is 45 or above, there's more risk of malignancy, that it becomes malignant. Thì các anh chị thấy cái phân loại ORAT nó sẽ giúp cho mình có cái thái độ xử trí, ví dụ như nói các anh chị đánh một cái ORAT 1 hoặc là các anh chị không làm gì hết là chắc chắn rồi. Bây giờ ORAT 2 là có nghĩa là gần như chắc chắn bằng tính, nhưng mà mình có thể consider ví dụ như nó là một cái người lạc nội mạc, nó là cái u lạc nội mạc, và cái người 20 tuổi thì không thể nào hóa ác tính hay là ác tính được, nên chỉ có thể theo dõi. Nhưng mà đối với một cái người 45 tuổi thì có thể cái ngay cả cái lạc nội mạc nó cũng có thể cái nguy cơ ác tính phải tăng lên, thì có thể mình theo dõi. Tuy nhiên có nghĩa là mình sẽ quyết định cái sự theo dõi hay như thế nào, nó sẽ cụ thể hóa từng trường hợp. And if it's ORAT 3, then the patient can be referred for surgery by the local gynecologist with minimally invasive surgery, so laparoscopy. ORAT 3 thì có nghĩa là cái nguy cơ ác tính nó có nhưng mà nó thấp, thì mình có thể xử trí bởi những cái nhà phụ khoa tại chỗ thôi. Ví dụ như những cái phẫu thuật mà nội soi nó cái xâm lấn nó ít thì anh chị có thể dùng cái phẫu thuật nội soi để xử trí mổ những cái khối u ORAT 3. In ORAT 5, it's best to refer the patient to an oncologist because then the survival will be better. If the patient with ovarian cancer is treated by a gynae oncologist, she will have better survival. Thì đối với một cái bệnh nhân mà ORAT 5 á, có nghĩa là cái nguy cơ ác tính nó quá cao, thì tôi khuyên các anh chị nên gửi đến những cái chuyên khoa mổ về ung thư phụ khoa. Tại vì đối với một cái ung thư buồng trứng mà nếu được phẫu thuật bởi những cái nhà chuyên gia thì cái khả năng sống còn nó sẽ được cao hơn nếu những cái người thiếu kinh nghiệm. So I hope that this is clear. Does it summarize the whole management? Thì như vậy đây là một cái tóm lại những cái xử trí, thái độ xử trí như thế nào đối với một cái khối u buồng trứng, và tôi hy vọng là các anh chị khá là rõ ràng sau cái slide này. So for example, this patient comes to you, what do you say? Bây giờ cái ca này các anh chị học cả ngày rồi đó, giờ anh chị nói cho đúng cho thầy vui nè. Bây giờ này nhìn anh chị đọc là gì ạ? It's unilocular ground glass. Yes, they said endometrioma. Endometrioma, okay. So she's 30 years old, unilocular ground glass echogenicity, color score 2, because you see that in the wall there's some minimal flow here. Sao lại dùng cái từ kính mà? So that's color score 2. Do we need Adnex model for this? Not really. You can do it, and Adnex will tell you this is a very low risk of malignancy. But you can immediately say it's benign, it's an endometrioma. Thì sẵn đây Nghiên cũng muốn nói lại một cái rõ ràng hơn, tại có thể một số anh chị có hơi bị gọi là lẫn lộn. Thì các anh chị nhớ rằng cái đầu tiên mà mình áp dụng khi các anh chị áp vô một cái khối u buồng trứng thì các anh chị nhớ là cái chữ descriptor, easy descriptor, tức là mô tả giản đơn. Đó là cái bước đầu tiên chứ không phải simple rule. Vậy là cái nó khác cái simple rule, cái này là easy descriptor. Chị áp vô như cái khối vừa rồi là một cái khối nang đơn thùy dạng kính mờ, thì chị áp vô cái easy descriptor thì thấy nó vô ngay cái là cái tiêu chuẩn số 1. Đó, thì nó gọi là mô tả đơn giản ha. So you see, it doesn't matter. You can either apply the easy descriptor, endometrioma, or you can use the Adnex model and it will tell you less than 1% malignancy. So this is almost certainly benign. Thì như vậy các anh chị có thể lựa chọn là anh chị dùng cái easy descriptor thì anh chị áp vô thì nó ngay cái tiêu chuẩn số 1 của easy descriptor. Còn anh chị nhảy vô một cái ngay từ đầu anh chị dùng ANET luôn thì chắc chắn cái này nó sẽ ra cái risk malignant là nó dưới 1%, thì dù cả hai cái nó đều được xếp vô là ORAT 2 hết. And it was a benign endometrioma. Và nó đúng là một cái khối u lạc nội mạc mãn tính. This is more difficult. Here we need a model. No? Cái này thì nó khó, chúng ta cần phải mua đồ các anh chị ha. It's a small tumor, but it's irregular solids and color score 4. Okay. Thì như vậy cái khối u này là một cái khối u đặc, mặc dù nó nhỏ nhưng mà chị thấy cái bờ ngoài u nó không đều, và cái phổ gốc rơ màu lên chị thấy nó là cái thang điểm 4, có nghĩa nó rất là nhiều. Sao nó không làm HE4 cũng ấy nhỉ? Thì làm mỗi xe mà 25. 39, 27, 26 millimeters, no acoustic shadows, no ascites, and almost normal C1 to 5. Thì như vậy đây là bệnh nhân 62 tuổi có một cái khối dạng đặc
một bên cái bờ ngoài u không đều, kích thước lớn nhất khoảng 4 cm, không có cái tính chất lành tính là acoustic shadow, không có dịch axit và cái CA là gần như bình thường 42. So we use the descriptors, we cannot use them. Rồi thì trình tự đầu tiên là anh chị dùng descriptor thì anh chị không áp được tiêu chuẩn nào hết, nó không có cái tiêu chuẩn lầm hay án gì trong đây hết. We use the next model, and you see the risk of malignancy is 64%, but we did not use C125 here. And it's most likely to be a metastatic tumor. You see the relative risk is 3.28, but it could equally be stage 2 to 4 ovarian cancer. Thì cái chị dùng cái mô hình ANET đó để chị tính ra thì nó cái độ ác tính lên tới 64%, trong đó cái khả năng di căn, cái đây là một cái khối u di căn thì nó lên tăng tới 3 cái nguy cơ tăng lên tới 3.2. Và cái cái loại thứ hai mà có thể nghĩ đến đó là cái giai đoạn 2, ung thư giai đoạn 2 đến giai đoạn 4 với cái nguy cơ tăng lên là 2.8. You see, this is without C125, and now we fill in C125. Bây giờ anh chị nhập vô cái CA125 vào, hồi nãy là không có CA125, bây giờ nhập vô 42. 42, and you see immediately that the risk of metastatic cancer is increasing. So now the risk of metastatic cancer is 70%, relative risk is 4.21. Thì anh chị nhập thêm cái CA125 á, thì anh chị thấy rằng nó cái nguy cơ mà do cái bệnh nó là ung thư di căn nó tăng lên 17% và cái relative risk nó lên tới 4.2, có nghĩa nó tăng lên. So it's above 50%, so this is certainly ORAS 5, so high risk of malignancy. We refer the patient to oncology, but we say, be careful, it could be metastatic cancer. So look around, and she got MRI of the whole pelvis, and then it was found to be a metastatic lymphoma. Tuy nhiên anh chị thấy rằng với một cái kết quả là cái khả năng ung thư di căn nó cao, cho nên là phải nghĩ đến là thực sự đây là di căn từ đâu, và bệnh nhân đã được làm MRI và cho thấy đây là một cái trường hợp ung thư di căn từ lymphoma, nó di căn tới buồng trứng. Then one last case. This is also a difficult tumor. What do we see? It's multilocular solid. We see acoustic shadows. Anh chị thấy rằng đây một cái ca cũng khó ha, là một cái nang ca thùy đặc, nhưng mà anh chị thấy có cái tính chất là shadow. Chị thấy cái shadow không? Đó là những cái trên cái video clip cũng như trên cái hình đứng là chị thấy có cái bóng lưng. She's 77 years old, multilocular solid, 6 centimeters, more than 10 locules. There's one population, and that's also the largest solid component. There's acoustic shadows, no ascites, color score 2, and C125 is perfectly normal, 22. Thì nhìn lại đây là một bệnh nhân 77 tuổi, một cái khối đa thùy đặc, kích thước lớn nhất khoảng 63, có trên 10 thùy, có một cái chồi với cái phần lớn nhất là khoảng 18, có sự hiện diện của tính chất lành tính là bóng lưng, không thấy axit, trên Doppler là điểm 2 và cái CA gần như bình thường chỉ có 22. For this patient, do you want a model or not? Thì các anh chị thấy là đối với bệnh nhân này, các anh chị dùng cái model nào? Yes? Okay, so then we apply the model. Can we use easy descriptors? No. Và chúng ta cứ đi trình tự các anh chị ha. Easy descriptor anh chị không có áp được cái tính chất nào vô đây hết. Tại anh chị nhớ cái easy descriptor nó có 4 cái tính chất lành ở trên là tất cả đều phải là unilocular. Các anh chị nhớ dùm cái chỗ đó. Cho nên ví dụ nó là đa thùy hoặc là đơn thùy đặc, có phần đặc vô thì chắc chắn anh chị không áp được cái easy descriptor vô rồi. Hoặc cái hai cái tiêu chuẩn ác tính cũng vậy, nó phải có axit hoặc là CA lớn hơn 100 thì mình không có áp được trong cái ca này. So we measure the largest diameter of the lesion. Chúng ta We đo measure cái the phần largest lớn, diameter of solid components. đo cái phần lớn nhất của cái u, đo phần lớn nhất của phần đặc. And then we fill it in, and you see the risk of malignancy is 18%. Và chúng ta dùng cái thuật toán ANET thì tính ra cái nguy cơ ác tính là khoảng 18%. This is without C125. If you fill in C125, that's very low. The risk is still 18%. Và chúng ta nhập vô CA22 thì cũng không thay đổi cái nguy cơ ác tính, cũng khoảng 18%. But the highest relative risk here is borderline 1.6, and the others are 1.1, 0.6, 0.23. Thì anh chị nhìn cái relative risk, anh chị thấy cái khả năng mà nó nhiều nhất là 1.6 là nó rơi vô cái borderline đó.
So if we fill it in ORATs, that's more than 10% risk, so that's ORATs 4. Và nếu dùng cái thang điểm ORAT thì anh chị thấy làm sao? Nó khoảng nãy là 18% đúng không? Tức là nó dưới 50% thì mình đánh đây là ORAT 4. So it's intermediate risk, so you need to be very careful because it can be malignant. So we would refer this patient to an oncologist. So if you have oncologists available, we would refer her to the oncologist. Và chúng ta cẩn thận vì cái ca này là cái nguy cơ trung bình, nó có thể là xảy ra ác tính, cho nên cái ca này mình nên gửi đến những cái nhà chuyên mổ về ung thư buồng trứng. And it was borderline malignant serous cystadenofibroma. Và cái kết quả nó là một cái khối u ác tính giáp biên nang trong. Okay, so the IOTA group has done exactly the same terms, definitions and measurements, but this was published in 2010, so 10 years later than IOTA. And we look at endometrial cancer, invasion of endometrial cancer, and also to distinguish between polyps and hyperplasia and cancer. Cái IOTA group thì nó thành lập năm 2010, tức là trễ hơn 10 năm so với IOTA group, thì cũng những cái nhà ung thư phụ khoa như các chị thấy là có thầy Thông một nơi, có thêm một số người khác thì là sẽ làm một cái nghiên cứu về những cái bệnh lý của nội mạc như là nó là polyp hay là nó là những cái ung thư, những cái tăng sản. And then the IOTA group looks at adenomyosis, like you can see in here, at fibroids, and to distinguish it from sarcoma of the uterine wall. Rồi cái nhóm MUSA, tức là cái nhóm những cái nhà phụ khoa đánh giá cái hình ảnh của những cái bệnh lý của cái cơ tử cung, thì đánh giá ví dụ phân biệt giữa một cái u lạc nội mạc hay là một cái khối u xơ, hình ảnh nó sẽ thay đổi như thế nào. And that was published in 2015. Và nó được xuất bản vào năm 2015, công bố vào năm 2015. And then the IDEA group, that was published in 2016, and that's how to look at deep endometriosis and how to report on this. Và cuối cùng và cái ID là làm về mặt sâu thì là năm 2016 nó công bố về những cái vấn đề nghiên cứu về đánh giá cái lạc về mặt sâu trên siêu âm. And then we worked on early pregnancy, mainly on pregnancies of unknown location. So early in pregnancy, the patient comes, the test is positive, but you don't see anything. And then it could be ectopic pregnancy, it could be miscarriage, or it could be a normal evolving pregnancy, but too early. Yeah. Và cũng một cái nhóm khác trong cái phụ khoa đó là về cái vấn đề những cái thai sớm. Thì các anh chị biết rằng đối với những cái thai mà không xác định vị trí, nó có thể là một cái thai ngoài hay một cái thai bị sảy hay là một cái thai trong tử cung giai đoạn quá sớm. Các anh chị thấy rằng cái hình ảnh siêu âm mình không thấy gì hết, nhưng mà cái test beta nó dương tính chẳng hạn. And the diagnosis of miscarriage with the American guidelines was not reliable. So there were a lot of normal pregnancies that were interrupted because of the criteria which were not good enough. Và chúng tôi cũng nghiên cứu về những cái vấn đề sảy thai, tức là những cái tiêu chuẩn như thế nào về cái việc chẩn đoán một cái thai bị sảy hoặc là những cái thai ngừng tiến triển vân vân, về những cái tiêu chuẩn dùng trong cái đo đạc kích thước túi thai và kích thước chiều dài đầu mông như thế nào để đánh giá ra một cái thai ngừng tiến triển vân vân. So the American guidelines, they said if you see a sex size of 16 millimeters on average and there's no embryo, that's a miscarriage. And if you use this, then you have 4% false positive. So that means every 100 diagnoses you make, 4 times it's wrong. It's a normal pregnancy. Thì các anh chị thấy rằng nếu chị dùng cái tiêu chuẩn là cái đường kính túi thai trung bình MSD thì anh chị đo kích thước túi thai 3 chiều chia 3 lại, phải dùng MSD mà dùng cái tiêu chuẩn 16 mm mà anh chị không có thấy cái dung sắc ở bên trong mà anh chị chẩn đoán cái thai lưu thai sảy có nghĩa là một cái thai ngừng tiến triển thì bị cái false positive rate nó lên đến 4,4%, có nghĩa là mình chẩn đoán sai, trong 100 ca mình sẽ ra 4 ca mình chẩn đoán sai vì nó là bình thường, sau đó nó sẽ là cái thai bình thường. And that led to this paper with the new guidelines for America, England and the whole world to say this is safe diagnostic terms for miscarriage. Và đây là một cái nghiên cứu mà dùng những cái nhà từ Anh và từ Mỹ, họ đã nói về những cái tiêu chuẩn chẩn đoán như thế nào gọi là những cái thai ngừng tiến triển ở chẩn đoán cái giai đoạn sớm ở quý 1. And you can also find this in an early pregnancy app. So where this
predicts the chances of, for example, if you have a patient today and the HCG is 560, and the next 2 days later she comes back in 769, then she has 42% risk of ectopic pregnancy, 16% risk of miscarriage, and 41% chance of a non-involving pregnancy. So based on this, you can predict what is the best management. So if the risk for ectopic pregnancy is more than 5%, then the patient comes back every 2 days. Thì các chị thấy rằng cái app này các chị có thể ứng dụng tiên đoán những cái outcome của những cái thai kỳ sớm, nó có trên app, các chị cũng thể download xuống ha. Ví dụ chị nhập vô cái đầu tiên là cái beta HCG ở đầu tiên, cái lần đầu tiên 566, rồi 48 giờ sau nó tăng rất là ít các chị thấy không? Thì nó tăng rất ít thì nó sẽ tính ra cho các anh chị, ví dụ cái ca này nó sẽ có cái nguy cơ thai ngoài tử cung là 42%, tại vì mình biết thai bình thường nó sẽ tăng nhiều lắm chứ nó không có tăng ít vậy. Rồi cái nguy cơ nó là một cái sảy thai còn sót nhau á, sảy thai không hoàn toàn nó khoảng 16%, và nó cái cơ hội nó là một cái thai trong tử cung bình thường thì nó khoảng 41%. And if the risk of ectopic pregnancy is low, less than 5%, then we say come back in 1 or 2 weeks. Và anh chị nhớ rằng khi cái nguy cơ mà anh chị chẩn đoán nó thai ngoài tử cung ở trên 5% á, thì có nghĩa nó có cái nguy cơ thai ngoài tử cung thì chị phải đi siêu âm có thể mỗi 2 ngày. Còn nếu mà cái nguy cơ nó dưới 5% của thai ngoài tử cung á, có nghĩa là cái rất là thấp thì anh chị không cần phải siêu âm liền, mà có thể cả tuần sau, 2 tuần sau mình mới siêu âm lại. So we try to have new people in the team, so there's always new research fellows, and we try to keep the culture of trust, respect and friendship. We start always with terms and definitions. We try to make good study protocols, have statisticians and prospective studies. We integrate young and complementary colleagues in the team, and we are very critical before submitting manuscripts for publication. So we follow the apps, Facebook, ultrasound machines, translation on IOTA, but the final aim is that we really want to improve the care for our patients. Thì chúng tôi đã có 20 năm hợp tác và phát triển, chúng tôi đã hợp tác rất tốt về để dựa trên những cái gọi là những cái quan hệ, những cái chúng tôi đã có những cái phối hợp rất là tốt, tạo ra được những cái nghiên cứu protocol tốt, có những cái nhà thuật toán, rồi chúng tôi ứng dụng những cái kỹ thuật mới trên app, trên Facebook, rồi trên ứng dụng tích hợp trong máy siêu âm, và cuối cùng tất cả là vì chúng ta là để cho cái việc thực hành hàng ngày chúng ta tốt hơn, chăm sóc bệnh nhân tốt hơn. Thank you all. Cảm ơn.